Ui, là thế. Ui, theo nhau, quay theo nhau đấy. Chả đi, chả đi. Ô, đấy. Em nào khai chắc. Phải chưa? Cháu ơi. Anh biết à? Của em còn cái nét. Nét. Ê, của mình trắng rồi. Đây này, máy bay. Đây này, thẻ ca. Bay lên trời. Thẻ ca máy bay. Bay lên trời. Ô, bay lên trời đấy. Em mà. Con con này. Ui dồi thì xa lắm rồi. Cũng từ xa xưa, truyền thống giáo dục, truyền thống tôn sư trọng đạo đã được gìn giữ. Ngày nay, trên khắp mọi miền đất nước, những câu chuyện chúng tôi Ông ơi, của con bị thế này rồi. Của ông ơi, của con bị dây. Người Việt đã chân quý dành tặng riêng ngày 3 Tết cho những người thầy chỉ sau Tết Cha và Tết Mẹ. Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi chuyển động 24 giờ ngày hôm nay của chúng tôi. Chúc quý vị có ngày Tết thầy ấm cúng cùng những câu chuyện kỷ niệm đáng nhớ về thời đi học của mình. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Chắc rồi. Của ông ơi. Máy bay chuyển đơn vị. Bay. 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 Yeah. Mình thắng rồi. Máy bay hạ cánh. Máy bay hạ cánh rồi. Không về. Này. Đi lên trời. Ô, ui dồi.